còn nhiều. Năm nào quay dòng đấy xem lại quái đâu.
Đi về quảng cáo nhá, biển quảng cáo Thành ơi, Thành. Nhà Giang đi cho cái chữ quảng cáo đi nhá, nhanh rồi. Chưa hết, đang còn khoảng 2 phút nữa. 10 5 phút nữa. Hết. Chưa? Đã còn hết rồi. Thấy không? Hết rồi. Hết rồi chị tôi. Cái này anh chị lùi phát này em thoát được vô luôn này. Cao em, cao em. Lên xe đi em.